Chiến tranh lùi về quá khứ đã 30 năm. Trên mảnh đất mà cả dân tộc Việt Nam vừa trải gần nửa thế kỷ binh lửa để chống quân xâm lược, nay sự sống đang hàng ngày trỗi dậy. Cuộc kháng chiến vệ quốc hào hùng ấy được ghi lại dấu tích khắp nơi nơi bằng những công trình tưởng niệm và ghi ơn khang trang, trân trọng. Dẫu hiện tại còn nhiều gian khó, nhưng cả nước đã sống với những người hy sinh vì dân tộc bằng tất cả tấm lòng. Cũng như chuyện dòng sông có chung có thủy, mỗi mạch nguồn dù nhỏ cũng miệt mài góp sức làm nên cái mênh mông sâu thẳm của Biển Đông. Thế nhưng có những việc tưởng đã chọn lòng với người đã khuất, nhưng hiện thực lại diễn ra với những điều không cùng của nó. Để rồi thêm một lần nữa, thực tế lại nhắc nhở chúng ta hãy cần mẫn góp tình như những con suối nhỏ để làm nên nghĩa lớn nước non. Câu chuyện mà phim tài liệu này kể lại là một trong những chuyện không cùng ấy. Khu vực này là khu vực đặt cái phầu, trúng phầu để mà đánh cứ điểm Canac, mà tập kết là ở đằng sau ní, chính chỗ ní cùng là trúng phầu và chỗ mái tạng liệt sĩ. Sau những ngày khốc liệt của chiến tranh, hòa bình lại về trên mọi miền quê. Vạn vật tốt tươi, khởi sắc và lòng người yên tĩnh lại. Cứ mỗi lần cùng bạn già hàn huyên chuyện cũ ở một làng nhỏ thuộc huyện Đô Lương, xứ Nghệ, ông Ẩm thường đưa nhiều tấm ảnh thời quân ngũ ra, minh họa cho những chặng đời. Thỉnh thoảng, đang lúc say sưa với miền ký ức, người ta lại thấy ông chợt lắng xuống, đượm buồn khi gặp lại những đồng đội nay chỉ còn trong ảnh. Thiếu tá Nguyễn Trọng Ẩm trở về quê hương với tư thế một người hoàn thành nghĩa vụ với Tổ quốc. Dẫu thế, ông không khỏi nặng lòng mỗi khi nghĩ về những đồng chí không còn trong ảnh. Họ tuy cũng đã hoàn thành nhiệm vụ, nhưng chưa thể trở về ngay hàng thẳng lối cùng đồng đội trong các nghĩa trang. Hàng năm, cứ mỗi dịp giỗ con, bà cụ Trần Thị Lý ở xã Xuân Trung, huyện Xuân Trường, Nam Định lại đến nghĩa trang thắp hương cho những nấm mồ liệt sĩ. Con của mẹ, liệt sĩ Nguyễn Văn Thành không có phần mộ ở đây vì hài cốt của anh đồng đội chưa tìm được. Anh chỉ về quê trên những hàng tên. Nhớ lại ngày anh Thành ra đi, Nam Long là một thôn nghèo, sống chật vật trong gian khổ thiếu thốn của chiến tranh. Bố còn bận xa nhà đi kháng chiến, là con cả, anh Thành cùng mẹ sẻ chia gánh nặng gia đình, nuôi các em ăn học. Ngày Thành xung phong lên đường tòng quân đánh giặc, thương cảnh nhà thiếu đói, anh nhường mấy đứa em nắm cơm, xã gói cho tân binh trước lúc lên đường. Nay Xuân Trung nhà nhà no đủ, làng xóm khang trang, mà anh thì mãi không thể trở về. Càng nghĩ chuyện xưa, càng thấy mình như có lỗi.
Sau ngày miền Nam giải phóng thì tôi có đi tìm anh trai tôi. Tôi đi rất là nhiều nơi, đến nhiều chỗ, nhưng hầu như là người ta cũng không biết rõ, người ta cũng không hiểu là cái anh tôi hy sinh ở đâu. Mãi đến về sau này thì may mắn quá gặp được các cái nhân chứng đã chiến đấu và bị thương trong trận đó, đã đưa tôi đến tìm cái nơi mà anh tôi và các liệt sĩ đã hy sinh. Nhưng điều khó khăn bây giờ thì mới xác định ở vị trí, còn việc mà mang hài cốt và xác định rõ cái nơi mà mai táng liệt sĩ thì cũng đã cả một điều rất là khó khăn. Ở thôn Bắc Hòa Vang, tỉnh Quảng Nam, có một người mẹ đã không thể ra đi trong cõi lòng thanh thản. Khi chút hơi thở cuối cùng, mẹ xuôi tay, nhưng mắt vẫn đau đáu chờ con. Liệt sĩ Ngô Trọng Đãi, con trai của mẹ, đã hy sinh trên chiến trường Tây Nguyên năm 1965. Mẹ Yến thiết tha chờ có một ngày tự tay mình được thắp cho con cây nhang trên ngôi mộ. Và mẹ tôi hết sức khổ tâm, lúc bây giờ cũng yếu lắm rồi, nhưng mà chuyện này mới cứ nhắc luôn. Bởi vì là trong nhà đã có một người anh của ảnh là đã liệt sĩ rồi. Anh Đãi từ nhỏ tới giờ là ảnh như là một người ghé qua nhà rồi là đi biệt. Cho nên là cái lòng nhớ của bạn nó gấp mấy anh em chúng tôi. Chúng tôi là tương đối là còn sống gần gia đình một thời gian. Còn anh Đãi là luôn luôn là xa gia đình. Cho nên là phải tìm bất cứ giá nào. Anh Đãi đó, anh hy sinh. Mà mỗi lần tôi đến, sao tôi không dám đến nữa. Mà khi bà chết, tôi cũng không dám đến được. Vì sao tôi không đến được? Là đến bà chỉ thấy bà chỉ có khóc mà thôi. Mà bà khóc thì tôi phải nuốt nước mắt. Thực hiện tâm nguyện thiết tha của mẹ, sau ngày giải phóng, ông Lại và ông Quang tất tả ngược xuôi tìm phần mộ anh mình. Không thể đếm hết số lần đi, không thể kể hết tên nơi đến, nhưng kết quả đã không như lòng người mong muốn. Lần thứ nhất tôi lên là 1983, thì tôi tới ngay Ty Thương binh Xã hội, tôi tìm danh sách liệt sĩ để tôi kiếm tên Ngô Trọng Đãi. Thì thấy có tên Ngô Trọng Đãi, nhưng mà lại là không phải đúng quê của tôi. Cho nên 1987 tôi lên lần nữa, thì tôi hỏi thì họ bảo rằng là vì là cái trường hợp này là của Bộ Quốc phòng chứ không phải thuộc tỉnh đội, cho nên là tỉnh đội không nắm vững được. Thì là tôi tuyệt vọng tôi về. Thế là cuộc chờ đợi ấy của mẹ kéo dài hơn 30 năm mà vẫn không thành. Ở huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai, có một người bị coi là hoang tưởng bởi những câu chuyện khó tin. Trong sự đổi thay hàng ngày của cái thị trấn cao nguyên này, ông Nguyễn Minh Sang, một cựu chiến binh, đã không đo đất dưới chân theo đơn vị cây hay chỉ, mà lại thấy nơi nơi còn có xác người. Câu chuyện của ông kể rằng, nơi đây đã từng diễn ra rất nhiều trận đánh, và bộ đội ta còn nằm lại cũng rất nhiều. Họ chưa có dịp trở về trang trọng bên những đài cao. Cũng vì nghĩ thế nên nhiều phen ông xả thân đấu tranh với bọn lâm tặc phá rừng. Ông nói nơi này từng là vị trí đóng quân của mặt trạm Trung Phẫu Tiền Phương thời chống Mỹ, và cũng chính nơi đây còn những đồng đội hy sinh chưa kịp lấy về. Liệt sĩ chưa đi mà đã phá rừng thì chặt mỗi thân cây khác nào chặt vào thịt da đồng đội. Người du kích Ba Tơ Nguyễn Minh Sang tình nguyện lên chiến trường Tây Nguyên từ thời chống Pháp, là một chứng nhân của vùng đất biết rõ những chuyện đã từng xảy ra
nên ông không thể vô tình với người đã khuất. Chấm dứt chiến tranh, tôi liên tục đề nghị với quân khu, phòng chính sách quân khu, tôi đề nghị với huyện ủy ban huyện, nhiều lần tôi đề nghị với phòng thương binh xã hội huyện bàn bạc nhiều. Họp tỉnh tôi đề nghị với cựu chiến binh tỉnh, đề nghị với lại sở lao động thương binh xã hội tỉnh, có các đồng chí lãnh đạo của tỉnh, và tôi đã viết nhiều lần, viết đơn ra bộ lao động thương binh xã hội. Tôi đề nghị là chúng tôi, đồng chí đồng đội già rồi, không có bao nhiêu nữa mà chúng tôi mất đi thì anh em nó chưa được lấy về thì tội quá. Rồi có một ngày, từ sự thôi thúc của sâu thẳm cõi lòng, đồng đội và thân nhân của những anh hùng liệt sĩ đã cùng tìm về đúng nơi cần phải đến. Thị trấn Cơ Nắc, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai là nơi từng diễn ra trận đánh vào tháng 3 năm 1965, là nơi đồng đội của ông Ẩm, ông Cán, và cũng chính là nơi con của mẹ Lý ở Nam Định, mẹ Yến ở Hòa Vang đã dũng cảm hy sinh. Trở lại đất xưa, chuyện cũ cứ thế ùa về. Nhằm tạo thế chốt chặn trên hành lang chiến lược từ cao nguyên Trung Phần xuống các tỉnh Nam Trung Bộ, địch xây dựng tại Cơ Nắc một trường huấn luyện biệt kích. Chính tại nơi này, chúng đã đào tạo những tên tay sai khét tiếng gian ác, phục vụ đắc lực cho công cuộc bình định chiếm đóng địa bàn Tây Nguyên. Đầu năm 1965, ta quyết định tấn công cứ điểm quân sự quan trọng này. Đây là một nhiệm vụ bức thiết nhưng cũng hết sức khó khăn, phức tạp. Tiểu đoàn 409 có một trung đội đặc công tăng cường của Bộ đội Quân khu 5 và Tiểu đoàn 4, Trung đoàn 95A thuộc Sư đoàn 325 quân chủ lực được lệnh chia làm 2 thê đội tiến đánh căn cứ Cơ Nắc. Đúng 17 giờ ngày 7 tháng 3, bộ đội ta tiếp cận mục tiêu trên 3 hướng chính. Thê đội 1 tức là nằm triển khai từ hàng rào mà trở vào, còn bộ binh chúng tôi là từ hàng rào, triển khai từ hàng rào trở ra là thê đội 2 chuẩn bị. Thế sau khi mà được lệnh khoảng 9 giờ rưỡi là chúng tôi đã ép sát từ hàng rào. Thế vào khoảng độ 10 giờ, 11 giờ tức là 23 giờ 30 đến 35 phút thì như vậy là chưa đến giờ nổ súng, vì quy định của trận này là không giờ sẽ nổ súng, thì từ từ phát sáng phụt lên các quả lực các nơi thì như vậy bắn rất là dồi dào. Thế trong khi đó thì bắt buộc anh em tôi phải nổ súng. Đúng lúc đó đội hình của các đơn vị là triển khai theo là công mới vào, có bộ phận thì đến là hàng rào cuối cùng, nhưng có bộ phận mới hàng rào thứ 3, mà trong đó là 5 hàng rào. Do đó cho nên lộ địch nổ súng chúng ta cũng phải nổ súng, mà khi nổ súng chưa có lệnh như thế là rất là rối loạn, chỉ huy rất khó. Mà ngay lưng đầu những cái bộ phận chủ yếu của ta bị thương vong quá lớn, mà là thương vong quá lớn thì cũng hiệp đồng tác chiến được. Tôi chỉ huy hai mũi nhanh chóng là nhả lên đánh chiến đầu cầu. Thì như vậy là cho một cái tổ các con đường mà chạy qua bên trung tâm, đánh dọn dẹp giật ngay lỗ có thủ bên ta, thì 5 phút sau là chúng tôi chiếm lĩnh hoàn toàn. Nếu mà nói về số binh lực thì cao, cân sức thì nói hỏa lực của ta không đủ sức để chiến tất cả những cái diện và cái Y3 của chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn. Tuy là chiến đấu rất là phức tạp, nổ súng từ khoảng 11 giờ 35 phút đêm, nhưng mà đến vào khoảng 2-3 giờ sáng vẫn còn có tiếng súng nổ, vì anh em tôi vẫn trụ. Tôi là nằm ở cái hướng chủ yếu bên cạnh đồng chí đại chỉ huy viên tiểu đoàn 409, nắm toàn bộ lực lượng cảnh sát. Do đó cho địch dùng cối bắn
bắn vào chỗ chỉ huy. Vào chỉ huy thì anh Đại ngay hy sinh ngay khi đang chỉ huy. Thì nó điều 106, pháo 106,7 ly nó bắn vào. Quá lực của tiểu đoàn không đưa vô chỗ tôi, mà cái lực lượng bộ binh cũng không đưa vô được. Rồi cái số xe đội dự bị thứ hai nữa là nằm phía đông suối đó cũng là bị hy sinh, bị thương vong. Cho nên vũ khí với người đó thì nó nằm tại đó chứ không đưa vô được. Thì như vậy là tôi cũng quyết giữ. Cho đến 5 giờ sáng, anh em của tôi thấy tình hình như vậy là địch vác tất cả loại vũ khí lên chiến hào bắn đuổi theo và reo hò, thì anh em của tôi phải rút từ hàng rào. Mà tôi xuống thì nhìn đằng sau thì một số đồng chí là hy sinh, là xuống dưới suối thì hai bên suối anh em mình bị thương vong cũng rất là nhiều. Một số đồng chí đã bị thương mà từ trên đã bỏ suối rồi thì đồng chí nặng, một số đồng chí nặng hy sinh, một đồng chí thì gãy tay, gãy chân thì đều nằm lại đó, không có người đưa ra. Trận đánh không thắng, bộ đội ta hy sinh gần 400 người nhưng không thể đưa ra. Địch gom xác các anh lại, đốt và vùi ở một nơi nào đó. Tôi còn gì? Ôi các ông chị, cái năm đấy tôi quá rồi. Nhưng mà nếu được cương kết tử tế không thì 37 năm qua mà anh em còn nằm tấp ở đây thì nước suối ra xoáy mòn, hiện nay không còn gì nên việc tìm kiếm các đồng chí rất là khó khăn. Ngày thứ nhất của đợt tìm kiếm, các cựu chiến binh chia làm hai hướng. Nhóm tìm kiếm liệt sĩ được mai táng cạnh con suối nhỏ tại khu vực trạm Trung Phẫu do thiếu tá Nguyễn Trọng Ầm dẫn đường. Tôi được phân công ở lại mái táng liệt sĩ thì tôi được phân 15 dân công là đào 45 huyệt, dài là 18 đến 2 mét chỉ đó, rộng là 60 phân, sâu là quả đầu gối 45 huyệt. Nếu mà trốn được đám đồng chí trốn xong rồi thì tôi chỉ biết là anh Ngô trong đài là chính trị viên trưởng rồi làm tới tôi biết thôi. Còn các anh khác á thì tôi chủ yếu là tìm cái danh, cái cậy buộc cái tay này để biết đến người ta mà không có. Xong đó tôi lập danh sách gửi về quân khu cho cục chính sách của quân khu toàn bộ và về sơ đồ một chị. Tuy có đầy đủ hồ sơ mộ chí, nhưng do chiến tranh, hồ sơ nay đã thất lạc mất rồi. Việc tìm kiếm đành dựa vào trí nhớ. Anh em đồng chí đồng đội mới tìm đến tôi là Cán đây. Cán là anh Đại đấy. Cán là người bắn bỏ cho anh đấy. Nằm bên cạnh anh chỉ huy đấy. Anh có linh sản này, anh bay về anh chỉ cho anh em để đi tìm cho anh, cho các anh cho nhanh để đưa về với quê hương, với gia đình. Trí nhớ người già đã không thể thắng nổi sức thay đổi của thời gian. Dẫu tin hay không, cũng phải làm những điều tấm lòng mách bảo. Tôi thì khắp hướng cạo với long thân thổ địa ở đấy và xin tung hướng lên trên trời, rơi vào mố là mà ảnh châu đó. Thường kính long thân bản thổ địa, long quân chúa mạch, chúng tôi là đồng đội của các chiến sĩ đánh địch ở Trần Cân Ác đã hy sinh. Bây giờ đi tìm hai cốt xin long thân bản thổ của thổ địa là cho phép chúng tôi tìm chỉ hướng cho chúng tôi tìm cho được các liệt sĩ. Tôi xin tung hướng. Những nơi có thể đã được chính quyền địa phương giúp đỡ khai quật, tìm kiếm. Họ là 8 đồng chí duy nhất trong tổng số gần 400 liệt sĩ mà sau trận đánh chúng ta đưa ra được. Trên vùng đất mà trận đánh năm ấy diễn ra, hướng tìm kiếm thứ hai
xác nhận những dấu tích còn lại của chiến trường Canak. Đối chiếu giữa bản đồ và thực địa, thị trấn hôm nay thay đổi đã nhiều. Đồn cũ bị san ủi, gần như không còn dấu tích. Những hướng vận động của bộ đội ta trên chiến trường năm ấy, nay dân đã về đây lập phố, lập làng. Việc xác định vị trí cũng không hề đơn giản. Ngày thứ hai của cuộc tìm kiếm, tại khu rừng có trạm phẫu Tiền Phương, sau nhiều lần thăm dò khai quật, mọi người tìm thấy một nơi nghi vấn. Nhưng ngay cả người đã từng trực tiếp mai táng cũng không thể đưa ra một kết luận nào. 100% rồi, mỗi ăn rồi. Đúng quá. Đúng rồi. Bây giờ lấy cái quẹt đốt ra là biết đấy. Phải không? Phải không? Cái miếng này còn đắng. Đúng chưa không? Đấy dùng muối ăn hết chứ. Muối ăn không có gì. Tại giờ đó cái quen. Ở hướng thứ hai, nhóm tìm kiếm đã phát hiện được những đầu mối quan trọng tại khu vực xưởng cưa. Năm 95, anh Tường đi tìm phế liệu đã phát hiện được một bộ hài cốt đàn ông. Thế là lúc bây giờ đào thì thấy một tấm tôn thì nói chung là hai anh em mới lật lên. Lật lên thì nói chung thấy một bộ xương mà nói chung là cái xương bị cái giò bên trái nó bị gãy này. Tức là mình lật cái tấm tôn lên nó vẫn còn nguyên bộ xương từ đầu đến đuôi như vậy. Nói chung mà thấy cái xương thì nói chung cái xương đùi của bên trái nó bị gãy. Thế rồi mấy anh em cũng lượm nhặt lại rất là đầy đủ. Thế nên mới đóng một cái hộp bằng gỗ dồi nói chung nhỏ. Nói chung đưa về để đem lên những cái chỗ cao ráo rồi mình chôn cất lại. Xác minh thông qua những chi tiết ban đầu có được, hài cốt này là của đồng chí Minh, chính trị viên đại đội 1, tiểu đoàn 409. Hồi ấy, ông Bình là đại đội trưởng C1. Chính ông đã chứng kiến việc anh Minh bị thương gãy chân, vẫn chiến đấu ngoan cường. Đồng chí nằm xuống trên hướng tấn công thứ hai. Ngày thứ ba của đợt tìm kiếm. Tập hợp mọi nguồn tư liệu và đối chiếu với thực địa hiện trường, những nơi cần khai quật để tìm kiếm hài cốt của các liệt sĩ đã được làm rõ. Nơi anh em còn nằm lại thực ra không xa, mà thường ở quanh những khu vực vườn nhà trong thị trấn. Cái bãi tôi đứng đây hiện nay mà kéo xuất đến phía nam kia mà nó là cái độ xoay xoải là đối diện với cái đồn bên kia nên là ăn pháo ăn cối của nó nặng nhất. Thì hiện nay anh em mình còn nằm từ cái chỗ gốc cây to kia chở kéo vẹt với bên này là anh em còn nằm ở dưới bãi. Ở hướng tìm kiếm trạm trung phẫu trong rừng, sau nhiều lần thăm dò xác định vị trí, có một sự đổi thay địa hình bất ngờ mà phút chót mới kịp nhận ra. Con suối nhỏ nay đã được ngăn làm đập và thế là mộ các anh hiện đang nằm giữa lòng hồ. "37 năm sau ngày trận đánh cứ điểm Canak diễn ra, những công việc tìm kiếm, quy tập liệt sĩ ở đây mới bắt đầu bước xác minh vị trí. Đó là một quãng thời gian không ngắn. Câu chuyện mà ông Nguyễn Minh Sang kể với mọi người là hoàn toàn có thật, nhưng nhiều người không thể tin, cũng có nguyên nhân. Cái việc mà khai quật cái mộ này thì thực tế mà nói thì gần đây chúng tôi mới biết. Sau khi mà có cái văn bản của cấp trên thì chúng tôi mới biết rằng là ở đây có một cái trận đánh lớn và anh em chúng ta hy sinh như thế. Sở Lao động Thương binh Xã hội chỉ có thể quy tập khi mộ chí của liệt sĩ đã được quân đội bàn giao sơ đồ hoặc xác minh. Trong lúc đó, mặc dầu đã có nhiều cố gắng giúp đỡ thân nhân tìm kiếm, nhưng huyện đội không thể làm gì hơn
vì cũng không biết gì nhiều về trận đánh để xác minh, quy tập. Về trận đánh Kanak là thực sự là nói cả anh là chúng tôi cũng lúc đó là chưa biết gì, tôi còn nhỏ. Chỉ nghe người ta kể luôn trận là Kanak, nhưng thực tế là đến năm nào là chúng tôi cũng chưa nắm được. Đến ngày hôm nay mới biết ở năm 6 kia sau năm tôi biết. Thực sự thế, trước đây là tôi lớn lên cả, chỉ nghe già kể lại. Sau ngày hòa bình thống nhất, cả nước đã làm được thật nhiều cho những người hy sinh vì Tổ quốc. Thế nhưng, hiện thực luôn đặt chúng ta trước những cố gắng mới. Việc đền ơn đáp nghĩa không chỉ thể hiện trên những công trình, mà phải được bắt đầu từ trong nếp nghĩ. Thì ngay cả cái trận đánh ở đó là chúng tôi cũng không rõ. Vì trong sử của Gia Lai là không có ghi chép cái trận đánh này. Mà có lẽ là hồi đó quan niệm của các nhà viết sử là nghĩ rằng trận đánh nào mà chúng ta thắng thì chúng ta mới đưa vào. Còn những cái trận đánh này là trận đánh nó để lại cái phải nói rằng một cái trận đánh chúng ta thực hiện chưa đạt được mục đích yêu cầu của cái trận đánh này. Và cái tổn thất của chúng ta quá lớn, cho nên là trong sử sách là không muốn ghi lại cái đó. Nhưng mà theo quan điểm của chúng tôi và những người đương thời, tôi nghĩ rằng những trận đánh đó cũng là những cái trận đánh rút ra cái bài học quý giá cho chúng ta. Lật lại những trang sử, đúng là không thể tìm thấy những điều cần biết về trận đánh này được ghi trên trang giấy. Sử quân khu, sử tỉnh đội hay lịch sử đảng bộ địa phương viết nhiều về những chiến công, chiến tích mà vô tình quên đi vị trí của những nhịp cầu. Trong tàn khốc của chiến tranh, dân tộc ta đã biết trải qua những trận không thắng để làm nên một ngày toàn thắng. Có những chiến công không nằm trong chiến thắng đã không được ghi lại. Ngày cùng địa danh Kanak, sử chỉ ghi một lần về trận thắng của ta năm 1960, có cả sơ đồ minh họa. Trận đánh năm 65, bộ đội ta tuy không thắng nhưng sáng ngời lòng dũng cảm. Thế nhưng sử ghi những chuyện đã qua của vùng đất còn khuyết một phần. Góc khuất ấy của lịch sử dẫu không được ghi trên trang giấy, nhưng vẫn hàng ngày hiện lên từ những chuyện người dân thường gặp trên vùng đất. Tôi với anh Lộc rồi cái thứ là tôi làm vườn là gặp cái bộ xương này là tôi nghĩ là xương người, là đưa các anh lên đây để chôn ở trên này. Hàng năm cũng cứ đến thắp nhang thắp khói. Đây là răng bánh chè nữa. Ngày xưa là tôi làm nhà rồi chỗ đây thì mưa gió xuống là đất mềm, thì tôi cũng ra tôi cuốc đất làm vườn ấy, toàn thấy là cho với lại thi thoảng có gặp ít xương. Ngày xưa tức là xương trâu xương bò, ai không ai biết gì cả, thì cũng nhặt viết trước bỏ viết sau, là lấy thuốc đạn chủ yếu thôi. Đây cái hầm đây là tôi phát hiện cái hầm thứ hai, từ đây vào trong kia nó phát hiện ra được xương với một khẩu súng AK Han Dĩ. Chuyện làm vườn, đào gặp hài cốt không phải là chuyện hiếm hoi của một vài nhà, mà của rất nhiều gia đình trong thị trấn. Cảm động thay và cũng may mắn thay khi tất cả cuối cùng đã làm việc cần phải làm cho đồng loại. Một cuộc họp với sự tham gia của đại diện chính quyền địa phương cùng các ban ngành có trách nhiệm đã lập kế hoạch phối hợp tìm kiếm hài cốt liệt sĩ, trình lên các cấp có thẩm quyền. Về những hài cốt được xác định còn nằm dưới lòng hồ thủy lợi, cuộc họp nhất trí rằng chưa thể tháo hồ vì mùa này cao nguyên khô hạn. Người và vạn vật đều cần nước để sinh tồn. Nếu có thể phát biểu ý kiến thì chắc những liệt sĩ của chúng ta cũng vui lòng vì quyền lợi của nhân dân.
Thương đứa con lam lũ thuở nghèo, ngày nhập ngũ còn nhường nốt nắm cơm đi đường cho đàn em nhỏ. Nay gia cảnh khang trang, em út đều đã trưởng thành no đủ, mà anh Thành vẫn chưa một ngày được về cùng gia đình hưởng phúc. Mỗi lần nhìn ảnh con, mẹ Lý lại nao lòng trong nỗi khắc khoải chờ mong. Tròn 70 tuổi, ông Ngô Trọng Lại đã dành gần nửa cuộc đời tìm mộ anh mình. Nay đã già, tuổi tác và thời gian không cho phép con người toại nguyện những điều mình mong muốn. Lần này về, không chắc có lên lại được. Ông xin thổ thần nơi đây 7 nắm đất tượng trưng hài cốt anh mình. Mong rằng hương hồn anh đãi có khôn thiêng theo em về, cho người mẹ quá cố vui lòng. Ngày mai, thiếu tá Nguyễn Trọng Ẩm phải tạm biệt những đồng đội còn nằm lại nơi đây. Phía trước ông và những đồng chí hôm nay là một trận đánh mới. Trận đối mặt với sự tàn phá của thời gian để giành lại phần hài cốt của những anh hùng. Trong những tháng năm trường kỳ gian khổ của cuộc kháng chiến vệ quốc, dân tộc ta đã có biết bao trận thắng vang dội và cũng có trận chúng ta chưa thắng. Nhưng tất cả những trận đánh ấy đều là những viên gạch được nung đỏ trong lửa chiến tranh của những tháng năm dài hy sinh gian khổ để làm nên tượng đài cao chiến thắng cuối cùng. Những đồng đội của thiếu tá Nguyễn Trọng Ẩm sẽ trở về với đồng chí của mình trong các nghĩa trang, trên tượng đài kỷ niệm và trên những trang vàng lịch sử với tư thế của người chiến thắng.